Từ năm bao nhiêu tuổi là em ở với ngoại? Dạ từ năm em 6 tuổi. Lúc mà em lên lớp 5 thì mẹ em có đi làm xa, lúc đó là 2-3 năm không đi làm. Xong rồi em về đến lớp 9 thì mẹ em có Mẹ có chu cấp gì cho em không? thỉnh thoảng thôi, thì lâu tại vì gia đình lớp của mẹ em cũng không có khá giả gì hết. Em với ba em đã xa nhau 10 năm. Cái lần của ba em bị bệnh lên lớp 10. Với cái Tết năm nay là 2 lần mà em gặp ba em sau 10 năm. Bây giờ ba lắp chân giả hả? Hay là sao? Dạ tại cô mà vẫn còn đi được mình nghĩ ra hơi khó một tí thôi chị. Cưa sao? Cưa khúc nào? Dạ cái bàn chân. Chở hàng là chở cái gì con? Ở chợ thì ai kêu về ba em chở đó, không thì ba em sẽ chạy xe. Ba có chị Grab không? Dạ không, em không có nói nhận. À, không có điện thoại kết nối mạng. Ba kiếm được khoảng bao nhiêu không vậy? Ba em không nói. Nói giờ ba em cũng không nói thu nhập của ba em cho em. Nhưng mà ba em vẫn đóng tiền học cho em. Dạ đúng, ba em không nhậu cũng không hút thuốc. Nếu bây giờ em lên Sài Gòn là em ở với ba hả? Dạ em ở với ba. Hai cha con thường nói chuyện gì? Dạ ngày nào thì cũng điện, mỗi lần em đi học gì thì em sẽ điện. Em mặc dù cũng không nói rõ nhưng mà có cái thành tích gì mà vui thì em sẽ kêu với ba. Có nói với ba hôm nay đi học bổng không? Dạ em có nói lâu nhưng mà em không nói là hôm nay em đi. Vì em nói là ba em sẽ bồn chồn em lo. Em ghi ở đây là cả em và mẹ em đều là nạn nhân của bạo lực gia đình. Em nói rõ chị nghe được không? Dạ lúc mà mẹ em tới hôn thì có một cái khoảng thời gian là đầu năm 12 của em á, là thì Dượng, em gọi là chú em gọi là Dượng, thì có đánh mẹ em đúng là ngoại em. Ở đứa em năm nay bao nhiêu tuổi rồi Bình? Dạ em gái của em là năm nay 12 tuổi. Em có bao giờ nghĩ là thôi mình bỏ hết, mình đi làm mình kiếm tiền để cho nó khỏe không? Dạ có, em có nghĩ nhưng chỉ nghĩ thôi chứ không có làm. Nó cũng giống như là một cái suy nghĩ nông nổi nhất thời thôi. Xong rồi cái khi mà em bình tĩnh lại thì em cảm thấy là mình còn tương lai, mình không thể mà vì những cái chuyện trong quá khứ mà mình bỏ hết. Mình sống vì tương lai, mình không sống vì quá khứ. Bình định thi trường gì đó em nhờ? Dạ nguyện vọng 1 của em là trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn, Đại học Quốc gia Hồ Chí Minh. Nguyện vọng 2 là trường Sư phạm Hồ Chí Minh. Còn nguyện vọng 3 là Đại học Sài Gòn. Cả ba trường đều là ngành tâm lý học. Tại sao lại tâm lý học? Em vừa đậu lớp 10 là em đã tìm hiểu về đại học rồi. Thì lúc cấp 2 em có một người thầy, cũng là thầy dạy văn cho em. Thì ngày xưa thầy học sư phạm văn rồi, thầy muốn theo tâm lý học nhưng mà không còn cơ hội nữa, thì em được truyền cảm hứng từ thầy. Đến năm lớp 10 thì em bắt đầu thật sự là có cái đam mê tâm lý học của mình. Đã 3 năm rồi và bây giờ cái năm nay là cái năm em không ước mơ nữa, mà năm nay là năm em phấn đấu để đạt được ước mơ của mình. Thì em cũng có định hướng rất rõ về khi mình theo học tâm lý học. Đối tượng mà em hướng đến là trẻ em đặc biệt. Ok, rồi chị xong rồi. Dạ em cảm ơn chị.